Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với góc bếp của mình. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn cách làm món cá cơm khô rim chua ngọt, cũng như bí quyết pha nước sốt chua chua, ngọt ngọt, ngon đúng kiểu để làm món này. Đầu tiên mình sử dụng 200g cá cơm khô. Chọn cá có màu vàng trong và sờ tay vào không thấy dính ẩm là cá mới và ngon đấy. Mình sẽ ngâm cá vào nước ấm trong khoảng 15 phút để cá mềm và bớt mặn. Tiếp theo mình sẽ thái lá chanh. Mình sẽ dùng khoảng 3 đến 4 lá để tăng hương vị cho món ăn. Với món này thì các bạn thái lá chanh to ra cũng được, không cần phải thái sợi nhỏ nhé. Tỏi thì các bạn băm nhỏ ra. Mình cho nhiều một chút cho thơm, khoảng 20g. Ớt sừng các bạn bỏ hạt và thái nhỏ. Mình cho một ít vào để món ăn thêm đẹp mắt. Nếu thích ăn cay thì các bạn cho thêm ớt chỉ thiên. Tiếp theo mình sẽ pha nước sốt để rim cá. Mình dùng 2 thìa canh đường, 1 thìa canh nước mắm. Cá khô đã có vị mặn sẵn rồi nên mình chỉ cần cho thêm một chút nước mắm thôi là được. Tiếp theo là 3 thìa canh giấm. Cuối cùng là 1 thìa canh tương ớt. Sau đó trộn thật là đều lên cho tan hết các gia vị. Giờ mình sẽ chiên cá. Cá sau khi ngâm xong mình đã rửa sạch và để ráo nước. Các bạn nhớ là phải để cá thật ráo nước và chờ dầu nóng rồi mới chiên. Như thế thì khi chiên sẽ đỡ bị bắn và cá sẽ giòn hơn. Mình để nhỏ lửa và đảo đều để cá chín dần, giòn và không bị dính vào với nhau. Cá ngâm xong sẽ rất là mềm nên các bạn đảo nhẹ tay thôi, không cá sẽ bị nát đấy. Chiên đến khi cá vàng giòn như này thì mình sẽ vớt ra và mang cá đi rim với nước sốt. Giờ mình sẽ làm nước sốt. Trước tiên mình sẽ cho tỏi băm vào, phi vàng lên cho thơm. Tiếp theo là đổ phần sốt đã pha lúc trước vào chảo và đun sôi. Rồi mình sẽ cho cá vào rim. Các bạn nhớ đảo đều tay và rim nhỏ lửa cho mình nhé. Khi nước sốt sệt lại thì mình sẽ cho ớt sừng, lá chanh vào và tiếp tục đảo. Vậy là chỉ với vài bước đơn giản đã có ngay đĩa cá rim chua ngọt, thơm ngon, đậm đà và giàu dinh dưỡng. Các bạn có thể ăn với cơm hoặc dùng làm món nhậu lai dai với bạn bè cũng rất là tuyệt đấy ạ. Nếu thấy video này hay và bổ ích, hãy bấm like và đăng ký kênh để mình có thêm động lực làm nhiều món ngon hơn nữa nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.